Xin chào các bạn! Mối quan hệ giữa Pháp và Đức là một phần không thể thiếu của nền chính trị châu Âu và thế giới. Cả hai quốc gia đều là thành viên sáng lập của Liên minh châu Âu và tiền thân của nó là Cộng đồng châu Âu, được thành lập vào năm 1958 với việc ký kết Hiệp ước Rome. Kể từ năm 1871 đến nay, mối quan hệ giữa hai quốc gia này đã trải qua 3 giai đoạn lớn. Đầu tiên là giai đoạn thù địch, kéo dài từ năm 1871 đến năm 1945 khi kết thúc Thế chiến II. Giai đoạn hòa giải, từ năm 1945 đến năm 1963 khi một loại hiệp ước hội nhập được ký kết. Giai đoạn 3 là tình bạn, từ năm 1963 đến nay, sau khi Hiệp ước Elysée được ký kết nhằm đưa ra một số thỏa thuận hợp tác chung trong chính sách đối ngoại, kinh tế, quốc phòng và giáo dục. Đôi lúc, Pháp vẫn hoài nghi về mối quan hệ này, đặc biệt là dưới thời Tổng thống Charles de Gaulle. Tuy nhiên, các thỏa thuận và hợp tác giữa Pháp và Đức luôn là chìa khóa để thúc đẩy quá trình hội nhập châu Âu. Vậy sau hơn nửa thế kỷ, kể từ khi Hiệp ước Elysée được ký kết thì tình hình kinh tế và quân sự giữa hai quốc gia như thế nào? Hãy cùng 5 phút thôi tìm hiểu trong video này nhé! Trước tiên là địa lý. Pháp, với tên đầy đủ là Cộng hòa Pháp, là một quốc gia có lãnh thổ chính nằm tại Tây Âu cùng một số vùng và lãnh thổ hải ngoại. Nếu chỉ tính phần lãnh thổ tại châu Âu, thì đây là quốc gia có diện tích đứng thứ 41 trên thế giới với 640.679 km², còn lãnh thổ của toàn bộ Cộng hòa Pháp là 760.075 km², đứng thứ 37 trên thế giới. Tại video này, 5 phút thôi sẽ thống kê các dữ liệu bao gồm cả lãnh thổ hải ngoại của Pháp. Về phía Đức, tên chính thức là Cộng hòa Liên bang Đức, là một nước Cộng hòa Dân chủ Nghị viện Liên bang nằm tại Trung Tây Âu. Đây là quốc gia có diện tích đứng thứ 62 trên thế giới với 357.114 km², rộng hơn diện tích Việt Nam khoảng 10%. Điểm cao nhất của quốc gia này là đỉnh Jacques Spitz, cao 2.963 m, nằm trên biên giới Áo và Đức. Còn điểm cao nhất tại Pháp là đỉnh Mont Blanc, nằm trên dãy Alpes, cao 4.810 m. Về dân số, tính tới năm 2020, Đức là quốc gia đông dân thứ 19 trên thế giới và thứ hai tại châu Âu sau Liên bang Nga với 83.157.000 người. Do vậy, mật độ dân số cũng khá cao, lên tới 233 người trên 1 km². Trong khi đó, Pháp có dân số xếp hạng 21 thế giới và thứ ba tại châu Âu với 67.060.000 người. Nhìn chung, mật độ dân số của toàn bộ Cộng hòa Pháp khá thưa, chỉ 88 người trên 1 km². Để dễ hình dung thì mật độ dân số của Việt Nam năm 2020 là 294 người trên 1 km². Về kinh tế, theo Quỹ tiền tệ quốc tế, tính đến năm 2020, Pháp đứng thứ 7 trong số các quốc gia có nền công nghiệp hàng đầu thế giới với tổng sản phẩm quốc nội đạt 2.600 tỷ đô la Mỹ. Theo đó, GDP bình quân đầu người đạt 38.771 đô la Mỹ. Những năm đầu tiên sau Thế chiến thứ hai là quãng thời gian đầy cay đắng đối với người Đức. Từ một đống đổ nát và tro tàn, cùng 7 triệu lao động đã phải rời quê hương để làm việc trong các trang trại và hầm mỏ của phe đồng minh như một khoản bồi thường cho chiến tranh. Nước Đức đã vươn lên để trở thành cường quốc kinh tế toàn cầu chỉ trong vài thập kỷ và là nền kinh tế đứng thứ tư trên thế giới với tổng sản phẩm quốc nội năm 2020 lên tới 3.800 tỷ đô la Mỹ. Và GDP bình quân đầu người cũng cao hơn Pháp, lên tới 45.697 đô la Mỹ. Để dễ hình dung thì Việt Nam có tổng sản phẩm quốc nội năm 2020 chỉ đạt 340 tỷ 820 triệu đô la Mỹ và GDP bình quân đầu người chỉ 3.499 đô la Mỹ. Nếu xét theo sức mua tương đương thì Đức là nền kinh tế lớn thứ 5 trên thế giới, lên tới 4.500 tỷ đô la Mỹ và GDP bình quân đầu người là 54.115 đô la Mỹ. Còn Pháp sẽ là nền kinh tế lớn thứ 9 theo sức mua tương đương, đạt 3.000 tỷ đô la Mỹ. GDP bình quân đầu người cũng thấp hơn với 44.736 đô la Mỹ. Về quân sự, theo dữ liệu năm 2021 thì lực lượng phòng vệ Liên bang Đức được mô tả trong Hiến pháp Đức là chỉ để phòng thủ. Nhưng sau phán quyết của Tòa án Hiến pháp Liên bang vào năm 1994, thuật ngữ phòng thủ đã được định nghĩa lại. Nó không chỉ bao gồm việc bảo vệ các biên giới của quốc gia mà còn bao gồm cả xử lý khủng hoảng và ngăn chặn xung đột, hay rộng hơn là bảo vệ an ninh của Đức ở bất kỳ nơi nào trên thế giới.
Đối với năm 2021, nền quân sự của Đức chỉ đứng thứ 18 trên bảng xếp hạng quân sự thế giới và thứ 3 trong Liên minh châu Âu. Tuy nhiên, đây lại là quốc gia có mức chi tiêu cho quân đội đứng thứ 4 trên thế giới, lên tới 57 tỷ 430 triệu đô la Mỹ. Trong khi đó, Pháp là quốc gia có quy mô lực lượng vũ trang lớn thứ 7 thế giới và lớn nhất trong Liên minh châu Âu, nhưng chi tiêu cho quân đội chỉ đứng thứ 9 thế giới với 47 tỷ 700 triệu đô la Mỹ. Cả Pháp và Đức đều là một trong số những quốc gia xuất khẩu vũ khí hàng đầu thế giới. Cụ thể, trong giai đoạn từ 2016 đến 2020, Pháp chiếm 8,2% và Đức chiếm 5,5% tổng sản lượng xuất khẩu vũ khí toàn cầu. Về quân số, Đức chỉ duy trì 215.000 quân, khá thấp so với quy mô dân số. Trong đó có 185.000 quân thường trực và 30.000 quân dự bị. Còn Pháp duy trì quân số lớn hơn gấp 2 lần với 450.000 quân, trong đó có 270.000 quân thường trực, 35.000 quân dự bị và 145.000 quân trong lực lượng bán quân sự. Về không quân, hiện nay, hầu hết các dòng máy bay trong biên chế của không quân Đức đều được chế tạo bởi các tập đoàn đa quốc gia mà Đức có sở hữu cổ phần. Cụ thể, quốc gia này hiện đang sở hữu 137 máy bay chiến đấu, là dòng Eurofighter Typhoon, 75 máy bay tấn công Panavia Tornado. Ngoài ra, không quân Đức còn sở hữu 72 vận tải cơ, 338 chiếc trực thăng và 56 trực thăng tấn công. Trong khi đó, không quân Pháp, sau này là không quân và vũ trụ Pháp, hiện đang sở hữu lượng máy bay chiến đấu gấp 2 lần Đức với 269 máy bay, bao gồm các biến thể của Rafale và Mirage 2000. Ngoài ra, không quân và vũ trụ Pháp còn sở hữu 118 vận tải cơ, 432 trực thăng và 69 trực thăng tấn công. Pháp cũng sở hữu 464 sân bay đang hoạt động. Còn Đức sở hữu 539 sân bay đang hoạt động, bao gồm cả sân bay lưỡng dụng, sân bay quân sự và sân bay dịch vụ. Về lục quân Đức hiện chỉ sở hữu 244 xe tăng thuộc dòng Leopard 2 do chính quốc gia này tự sản xuất, 5.260 xe bọc thép chiến đấu, 117 pháo tự hành, ngoài ra còn có 38 dàn phóng tên lửa. Trong khi đó, lục quân Pháp sở hữu lượng xe tăng gần gấp đôi với 406 xe tăng thuộc dòng Leclerc do Pháp tự sản xuất. Quốc gia này cũng sở hữu lượng xe bọc thép nhỉnh hơn với 6.420 xe bọc thép. Ngoài ra, còn có 109 pháo tự hành và 12 pháo kéo, cộng với 13 dàn phóng tên lửa. Về hạm đội hải quân, từng là hạm đội hải quân mạnh nhất châu Âu thời Thế chiến thứ hai, nhưng hiện tại hạm đội hải quân của Đức có quy mô khá khiêm tốn. Phần lớn là do quốc gia này có vùng đặc quyền kinh tế khá nhỏ, chỉ 33.982 km². Cụ thể, quốc gia này chỉ sở hữu 10 tàu chiến, toàn bộ là khinh hạm, bao gồm các lớp Baden-Württemberg, Brandenburg, Sachsen và Bremen, 5 tàu hộ tống lớp Braunschweig và 6 tàu ngầm lớp Type 212. Trong khi đó, Hải quân Pháp là một trong số những lực lượng hải quân mạnh nhất thế giới. Họ cũng sở hữu vùng đặc quyền kinh tế lớn thứ hai thế giới, chỉ sau Hoa Kỳ với 11.035.000 km². Hiện nay, Hải quân Pháp sở hữu 4 tàu sân bay, trong đó có một chiếc hàng không mẫu hạm lớp Charles de Gaulle sử dụng năng lượng hạt nhân và 3 tàu sân bay trực thăng lớp Mistral. Quốc gia này cũng có tới 22 tàu chiến, trong đó có 11 tàu khu trục, gồm các lớp Horizon, Castor, Firm và Georgia Lagos, 11 khinh hạm lớp Lafayette và Florier. Ngoài ra, còn có 10 tàu ngầm lớp Triomphant, Rubis và Barracuda, cùng 15 tàu tuần tra. Về dầu mỏ, cả hai quốc gia này đều có trữ lượng dầu không đáng kể. Cụ thể, Pháp có trữ lượng dầu đứng thứ 70 trên thế giới với 101 triệu thùng, mỗi ngày chỉ khai thác được 16.000 thùng nhưng lại tiêu thụ tới 1.600.000 thùng mỗi ngày. Còn Đức có trữ lượng dầu đứng thứ 57 thế giới với 276 triệu thùng, mỗi ngày chỉ khai thác được 40.000 thùng, nhưng tiêu thụ gấp 1,5 lần Pháp lên tới 2.500.000 thùng một ngày. Cuối cùng là vũ khí hạt nhân. Hiện Đức không sở hữu bất kỳ đầu đạn nào, trong khi Pháp có tới 300 đầu đạn hạt nhân. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh nếu thấy video này hữu ích. Hẹn gặp lại các bạn tại những video tiếp theo.